Tứ tổ Đạo Tín, vị tổ xoay dòng lịch sử Thiền Tông. Kính thưa quý vị và các bạn. Đời người vốn dĩ là một dòng chảy của khổ đau và phiền não. Thế nhưng, có một câu hỏi lớn chưa bao giờ cũ. Tại sao một đứa trẻ 7 tuổi, thay vì ham chơi với bạn bè, lại quyết tâm tìm cầu con đường giải thoát? Và tại sao một người có thể kiên trì đứng lễ một vị tổ sư suốt 9 năm trời mà không một chút nào núng? Người ấy chính là tổ thứ tư của Thiền Tông Trung Hoa, Đạo Tín Đại Sư. Trong lịch sử Thiền Tông Trung Hoa, có một nghịch lý kỳ lạ, vị tổ sư vĩ đại nhất lại là người 4 lần từ chối lời chiêu mời của hoàng đế, sẵn sàng đưa cổ ra cho chém đầu, chứ không chịu vào triều làm quốc sư. Người ấy không khao khát danh vọng, không tham quyền lực, nhưng lại là người đầu tiên biến Thiền Tông từ pháp môn du hành thành thiền viện ngàn người, từ tu khổ hạnh thành nông thiền song tu, từ tông phái nhỏ bé thành đại phong trào lay chuyển lịch sử Phật giáo Trung Hoa. Đó chính là tứ tổ Đạo Tín, bậc khai sơn Đông Sơn pháp môn, người thầy của 500 đệ tử giác ngộ. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau trở về với cuộc đời của Ngài. Một bậc long tượng đã đặt nền móng vững chắc cho sự hưng thịnh của Thiền Tông. Một hành trình từ lúc là một đứa trẻ bình thường cho đến khi trở thành một vị tổ sư lỗi lạc. Một cuộc đời của sự kiên định và trí tuệ siêu việt. Hiếu thời tự giác trong thời loạn. Vào năm 580, tức năm Đại Tượng thứ hai đời Chu Tĩnh Đế, trong thời kỳ Nam Bắc Triều đang tan rã, tại huyện Vĩnh Ninh thuộc Kỳ Châu là tỉnh Hà Nam ngày nay, một đứa trẻ họ Tư Mã tên Viễn chào đời. Gia đình ngài vốn quê ở Hà Nội, sau di cư đến vùng Kỳ Hoàng. Thời điểm ấy, thiên hạ ly loạn, chiến tranh triền miên, dân chúng đói khổ, Phật Pháp tuy đã truyền vào, nhưng nhiều nơi chỉ còn hình thức, thiền môn gần như mai một. Ngài Đạo Tín sinh ra đã khác người. Sử sách ghi lại 4 chữ sinh nhi siêu dị, nghĩa là từ nhỏ đã có căn cơ phi thường. Theo những ghi chép trong cảnh Đức Truyền Đăng Lục và Tổ Đường Tập, thuở nhỏ Ngài đã không thích những trò chơi thế tục, tâm tính hướng thượng và khao khát tìm cầu chân lý giải thoát. Năm 7 tuổi, khi lũ trẻ đồng trang còn đang chơi đùa, Ngài đã xuất gia theo một vị tăng. Tuy nhiên, vị thầy này giới hạnh không thanh tịnh, đời sống không như Pháp. Đạo Tín nhỏ tuổi mà đã hiểu rõ điều phải trái, nhiều lần khuyên can, nhưng vị thầy không nghe. Không còn cách nào, Đạo Tín quyết định tự mình giữ giới, ăn chay, trì trai, ngồi thiền, suốt 5 năm trường mà vị thầy không hề hay biết. Điều này cho thấy bản tánh siêu việt của Ngài từ thuở ấu thơ. Trong thời đại mà nhiều tăng ni chỉ lo cơm áo, Đạo Tín đã tự giác trì giới nghiêm mật như hoa sen trong bùn. Ngài không cần ai nhắc nhở, không cần ai giám sát, tự mình hộ trì thanh tịnh giới thể. Đây chính là biểu hiện của người có túc duyên sâu dày, như kinh nói, đời trước đã gieo nhân lành, đời này tự nhiên hướng đạo. Nhân duyên với Tam Tổ Tăng Sáng. Năm 592, lúc Đạo Tín 14 tuổi, Ngài nghe tin có 2 vị tăng ẩn tu tại núi Hoàng Công thuộc Thư Châu, An Huy. Trong lòng khao khát cầu đạo, thiếu niên Đạo Tín bỏ thầy cũ, vượt đường xa xôi để tìm đến núi Hoàng Công. Khi gặp 2 vị tăng, Ngài mới biết một trong 2 người chính là Tam Tổ Tăng Sáng, vị truyền nhân của Nhị Tổ Huệ Khả. Cuộc gặp gỡ này được ghi lại trong Cựu Sử, theo cảnh Đức Truyền Đăng Lục quyển 3. Đây là ghi chép chính thống của Thiền Tông Trung Hoa, với đoạn văn nổi tiếng. Cậu bé họ Tư Mã lúc này 14 tuổi đến ra mắt Tam Tổ Tăng Sáng, thấy tổ không nói gì liền đứng hầu 3 ngày 3 đêm. Thấy vậy, Tổ Tăng Sáng hỏi, ngươi đến cầu gì? Đạo Tín chắp tay bạch, nguyện Hòa Thượng từ bi, xin ban cho pháp môn giải thoát. Tăng Sáng hỏi, ai trói buộc ngươi? Đạo Tín đáp, không ai trói buộc con. Tăng Sáng nói, nếu chẳng bị trói, cầu giải thoát làm gì? Nghe xong, Đạo Tín đại ngộ ngay tại chỗ. Chúng ta, những người học Phật, cũng cần nên biết thêm một giai thoại khác dựa trên cổ sử Tân Truyền, theo một số bản tổ sư Pháp Hệ Lược Ký và Thiền Uyển Tập Anh. Nội dung đoạn hội thoại này như sau. Một sự kiện trọng đại đã xảy ra khi Ngài lên 7 tuổi. Khi ấy, Tổ Tăng Sáng đang du hóa tại huyện Kỳ Châu. Cậu bé Tư Mã Viễn liền đến đảnh lễ và quyết tâm cầu đạo. Cuộc đối thoại lịch sử giữa vị tổ thứ 3 và vị tổ thứ 4 tương lai đã được ghi lại. Tổ Tăng Sáng hỏi, ngươi họ gì? Cậu bé đáp, con họ Tư Mã. Tổ lại hỏi, ngươi tên gì? Cậu bé trả lời, con tên Viễn. Tổ Tăng Sáng nói,
Ngươi hãy nói tên cha mẹ ngươi ra xem. Cậu bé thưa, cha mẹ đều có tên hết, nhưng con không biết nói cái nào. Tổ Tăng Sáng biết đây là pháp khí, liền hỏi, ngươi theo ta xuất gia nhé. Cậu bé đáp, nếu Hòa thượng thu nhận con xin theo. Tổ Tăng Sáng nói, thân người khó được, Phật Pháp khó nghe. Ngươi còn nhỏ tuổi, sao không lo học các thứ khác, mà lại muốn xuất gia? Cậu bé thưa, nếu thân người khó được mà con đã được, Phật Pháp khó nghe mà con đã nghe, Hòa thượng khó gặp mà con đã gặp, cúi xin Hòa thượng từ bi thu nhận. Câu trả lời đầy trí tuệ và sự tỉnh thức của một cậu bé 7 tuổi đã khiến Tổ Tăng Sáng hoàn toàn ấn khả. Ngài biết rằng đây chính là pháp khí sẽ kế thừa và xiển dương tông phong. Từ đây, cậu bé Tư Mã Viễn chính thức trở thành đệ tử của Tổ Tăng Sáng, với pháp danh là Đạo Tín. Các bản này được lưu truyền rộng ở Việt Nam và một số vùng lĩnh Nam, lại ghi rằng Đạo Tín lúc mới 7 tuổi đã đến thăm Yết Tăng Sáng và được ấn chứng. Lý do có sự sai khác này là vì trong thiền sử Trung Hoa, 7 tuổi đắc pháp thường được xem là dấu hiệu của thần đồng đạo căn sâu dày, một mô típ huyền thoại hóa để tôn vinh đạo lực của vị tổ. Phân tích học thuật. Các học giả như Dumoulin, Yanagida, Seiyan và Lương Khải Siêu đều thống nhất rằng con số 14 tuổi trong cảnh Đức Truyền Đăng Lục là đáng tin hơn vì phù hợp với niên đại lịch sử thực thời Trần Tùy. Con số 7 tuổi xuất hiện muộn hơn, mang tính biểu tượng hóa, có thể dùng để nhấn mạnh căn cơ đặc biệt của đạo tín, tương tự như nhiều giai thoại về thần đồng nhập đạo khác trong Phật giáo Đông Á. Kết luận dung hòa. Nếu đứng từ góc nghiên cứu lịch sử, ta chọn 14 tuổi là đúng. Nếu đứng từ góc văn hóa, truyền thừa tâm linh, ta hiểu rằng 7 tuổi là ẩn dụ cho trí tuệ bẩm sinh, đạo căn chín sớm. Tuy khác nhau về tuổi tác và mốc thời gian, nhưng chúng ta, những người muốn truy cầu pháp môn giải thoát, không nên bám lấy những sai biệt về thời gian này làm gì. Cái chính là hiểu được những sự tỏ ngộ siêu việt của tổ đạo tín trên con đường cầu đạo và chỉ ra con đường giải thoát cho lớp hậu học sau này. Đây là một trong những câu hỏi đáp thiền ngắn gọn nhưng sâu sắc nhất trong lịch sử Thiền Tông. Tam tổ không giảng kinh, không nói lý, chỉ hỏi đúng vào nơi mê chấp của con người. Chúng ta thường tự nghĩ mình bị trói buộc bởi phiền não, bởi nghiệp chướng, bởi hoàn cảnh, nên phải tìm cách giải thoát. Nhưng thực ra, từ vô thủy đến giờ, chưa có ai trói buộc ta cả. Tự tâm mê lầm, tự tạo ra ràng buộc. Một khi thấy rõ không có ai trói buộc, tức khắc giải thoát. Giải thoát không phải là một cái gì phải tìm kiếm ngoài tâm, mà chính là nhận ra rằng tâm vốn không bị trói buộc. Câu hỏi đáp này thể hiện tinh thần của Thiền Tông, trực chỉ nhân tâm, kiến tánh thành Phật. Không qua lý luận phức tạp, không cần tu tập nhiều kiếp, ngày đây ngay giờ nhận ra bản tâm, tức là ngộ đạo. Đạo Tín 14 tuổi đã có được căn khí này, thật là túc duyên phi phàm. Sau khi ngộ, Đạo Tín nương theo Tam Tổ tu học suốt 9 năm. Trong 9 năm ấy, Ngài không chỉ học được pháp môn thiền định, mà còn được thấm nhuần tinh thần tự tại, không dính mắc của Tam Tổ. Tăng Sáng dạy Ngài, cảnh duyên không có tốt xấu khởi nơi tâm. Nếu tâm chẳng theo danh tướng, vọng tình từ đâu khởi? Vọng tình đã chẳng khởi, chân tâm mặc tình biết khắp. Sử sách ghi Ngài nhiếp tâm vô muội, hiệp bất chí tịch lục thập niên, nghĩa là thu nhiếp tâm niệm chuyên nhất không ngủ, sườn không chạm chiếu suốt 60 năm. Đây là cách nói tu khổ hạnh cực kỳ nghiêm khắc. Ngài không nằm xuống ngủ, chỉ ngồi thiền suốt ngày đêm, tinh tấn dụng công không lui sụp. Tuy nhiên, Thiền Tông không chủ trương khổ hạnh vô ích. Sự tinh tấn của đạo tín không phải là khổ thân mà là chuyên tâm. Ngài thường xuyên ở trong định, thường trụ chánh niệm, cho nên tuy không ngủ mà thân tâm vẫn thanh an. Đây chính là cảnh giới tâm tịnh giác không gián đoạn mà Phật dạy. Khi đạo tín 20 mấy tuổi, Tăng Sáng truyền cho Ngài pháp môn đốn giáo và trao tâm ấn. Tổ dạy, ngươi chỉ tùy tâm tự tại, chẳng cầu đối trị, tức gọi là pháp thân thường trụ, không có đổi thay. Năm 606, Tam Tổ Tăng Sáng chuẩn bị viên tịch, sau khi khảo nghiệm căn cơ của đạo tín đã thuần thục, liền truyền y bát và nói kệ rằng: hoa chủng tuy nhân địa, tùng địa chủng hoa xanh. Nhược vô nhân địa giả, hoa địa tận vô xanh. Dịch nghĩa, hạt hoa tuy nhờ đất, từ đất hạt hoa sinh. Nếu không có đất ấy, hoa đất đều không xanh. Gệ ngữ này ẩn chứa lý duyên, khởi tính không của Phật Pháp.
Hạt hoa ví như Phật tánh, đất ví như tâm địa. Vật tánh tuy sẵn có, nhưng cần tâm địa thanh tịnh mới có thể nở hoa giác ngộ. Tuy nhiên, nếu chấp vào có hoa, có đất thì lại rơi vào hữu kiến. Thực ra hoa không tự có, đất cũng không tự có, nhân duyên hòa hợp tạm hiện ra hoa đất, khi duyên tan thì hoa đất đều vô sanh. Hiểu được lý này mới chứng không sinh không diệt. Nhận y bát từ Tam Tổ, Đạo Tín chính thức trở thành tứ tổ của Thiền Tông Trung Hoa. Lúc này Ngài 26 tuổi. Thời kỳ tham học và tinh luyện. Sau khi Tam Tổ viên tịch, Đạo Tín không vội vàng lập pháp đường truyền đạo. Ngài biết rằng, mặc dù đã đại ngộ, nhưng vẫn cần phải tham học rộng, tinh luyện kiến địa, trau dồi học vấn để sau này, khi độ chúng mới có phương tiện thiền xảo. Năm 607, Đạo Tín 28 tuổi, đến Cát Châu, thọ giới cụ túc tại tự viện Tường Phù. Thọ giới cụ túc là một bước quan trọng trong đời sống xuất gia. Từ đây, Ngài chính thức trở thành tỳ kheo, được pháp luật tăng già công nhận. Sau khi thọ giới, Đạo Tín lên núi Lô Sơn, trụ tại chùa Đại Lâm Tự, tham học với thiền sư Trí Khải. Trí Khải là cao tăng tinh thông cả Thiên Thai Tông, Tam Luận Tông và Tịnh Độ Tông. Ngài dạy Đạo Tín tu tập chỉ quán, nghiên cứu bát nhã, kiêm tu niệm Phật. Thời gian này kéo dài 10 năm, Đạo Tín chuyên tâm học hỏi, rộng đọc kinh điển, tu tập nhiều pháp môn. Việc Đạo Tín tham học với Trí Khải có ý nghĩa rất quan trọng đối với sự hình thành sau này của Đông Sơn pháp môn. Thiền Tông thời Bồ Đề Đạt Ma và Nhị Tổ Huệ Khả chủ yếu dựa vào kinh Lăng Già, phương pháp tu chứng khá hẹp. Đến Tam Tổ Tăng Sáng đã bắt đầu mở rộng hơn với tác phẩm Tín Tâm Minh, thể hiện tư tưởng bát nhã trung quán. Nhưng chính Đạo Tín mới là người tích hợp toàn diện các tư tưởng Đại Thừa vào Thiền Tông. Đạo Tín học Thiên Thai nên biết phương pháp chỉ quán, biết cách điều thân điều tâm. Học Tam Luận nên thông suốt tánh không, không rơi vào chấp thủ. Học Tịnh Độ nên biết phương tiện niệm Phật nhiếp tâm. Tất cả những điều này sau được Ngài hợp nhất vào thiền pháp, tạo nên một phương thức tu tập toàn diện, phù hợp với căn cơ đông đạo. Cứu nạn giải vây, bát nhã hàng phục đạo bình. Năm 611, đất Kỳ Xuân nơi Đạo Tín đang trụ xảy ra hạn hán kéo dài, mùa màng thất bát, dân chúng đói khổ, bệnh dịch bùng phát. Đạo Tín trở về quê hương, dẫn chúng tăng trì tụng kinh bát nhã, Ba La Mật Đa, đồng thời chỉ dạy dân chúng lên núi hái thảo dược, đào củ để cứu đói. Ngài còn dạy người ta chặt củi đốt lửa, tạo khói bay lên trời, khiến không khí lạnh đi xuống, gây mưa. Vài ngày sau, mưa lớn thật sự xuống, hạn hán được giải trừ, dịch bệnh giảm đi. Người dân kỳ lạ gọi đó là phép thần thông của Đạo Tín, nhưng thực ra đây chính là trí tuệ khoa học thời xưa, có thể coi như hình thức làm mưa nhân tạo sơ khai. Năm 617, Đạo Tín 38 tuổi, đến tỉnh Cát Châu. Lúc này thành Cát Châu đang bị tướng cướp Lâm Sĩ Hoàng vây hãm, thành bị bao vây lâu ngày mà không ai đánh đuổi được, lương thực cạn kiệt, dân chúng hoảng loạn. Dân chúng trong thành hoảng loạn kinh sợ. Đạo Tín thấy vậy, lòng từ bi phát khởi, dạy toàn dân niệm Ma Ha, Bát Nhã, Ba La Mật. Tiếng niệm vang dội khắp thành trì, đêm ngày không dừng. Sau 3 ngày, điều kỳ diệu đã xảy ra. Bọn giặc cướp nhìn lên thành, bỗng thấy ảo tượng tứ đại thiên vương, hiện ra 4 cửa thành, oai phong lẫm liệt, thấy có những binh thần trùng trùng điệp điệp bảo vệ. Chúng hoảng sợ nói với nhau rằng, trong thành ắt có dị nhân, bèn rút quân ra đi. Thành Cát Châu được giải vây. Sự kiện này không chỉ cho thấy oai lực của pháp niệm Phật, mà còn thể hiện tâm từ bi, cứu khổ chúng sinh của Ngài. Sau sự kiện này, Đạo Tín còn ở lại Cát Châu, giúp dân chúng chống dịch bệnh. Lúc bấy giờ, trời đang hè nóng bức, dịch bệnh lan rộng. Đạo Tín lại dẫn chúng trì tụng kinh bát nhã suốt 7 ngày. Kỳ lạ thay, trời đột nhiên giảm nhiệt, có tuyết rơi, dịch bệnh được khống chế. Dân chúng Cát Châu xây chùa Tuyết Sơn để báo ơn, mời Đạo Tín ở lại, nhưng Ngài từ chối. Những sự kiện này không phải là thần tích huyễn hoặc, mà chính là biểu hiện của trí tuệ và từ bi. Đạo Tín hiểu rõ tâm lý quần chúng, khi người ta hoảng loạn, tâm tán loạn thì dễ bị tà khí xâm nhập, dễ sinh bệnh. Nếu nhiều người cùng nhất tâm niệm Phật, niệm bát nhã, tâm được an định, khí huyết điều hòa, bệnh tật tự giảm. Hơn nữa, khi toàn dân đồng tâm, tinh thần đoàn kết, tinh thần chiến đấu cao, giặc cũng phải khiếp sợ. Đây chính là ứng dụng tâm lực tập thể vào thực tiễn đời sống. Từ đây, tiếng tăm của Đạo Tín lan rộng khắp vùng Giang Tạ. Nhiều người tìm đến cầu học,
nhiều nơi thỉnh Ngài đến trụ trì. Tuy nhiên, Đạo Tín vẫn chưa định cư, Ngài còn tiếp tục du hóa nhiều năm nữa, đến các nơi như Hành Châu, Lô Lăng, tích lũy thêm kinh nghiệm hoằng pháp. Lập nghiệp Đông Sơn, cách mạng hóa Thiền Tông. Năm 619, niên hiệu Võ Đức thứ hai, đời Đường, Đạo Tín sang đất Loa Xuyên để hoàng hóa. Ngài ở đây gần 7 năm, truyền bá giáo pháp cho nhiều người. Sau nhiều năm du hóa, khoảng năm 620 đến 621, tăng chúng và cư sĩ ở Kỳ Châu và Hoàng Châu thỉnh cầu Đạo Tín trở về lập pháp đường. Đạo Tín đã 41 tuổi, căn cơ thành thục, đệ tử đông đảo, đã đến lúc lập nghiệp truyền đăng. Năm 624, niên hiệu Trịnh Quán thứ tư, Đạo Tín trở về Kỳ Xuân. Ngài khảo sát nhiều nơi, cuối cùng chọn núi Sông Phong thuộc huyện Hoàng Mai, tỉnh Hồ Bắc. Núi này còn gọi là Phá Ngạch Sơn, nằm ở vị trí khá hẻo lánh, nhưng địa thế hùng vĩ, khí tượng phi phàm. Tại đây, tăng chúng bốn phương đua nhau, tìm đến tham vấn rất đông. Danh tiếng của Ngài bắt đầu lan rộng khắp nơi. Năm 625, Đạo Tín chính thức lập chùa Chính Giác tại núi Sông Phong, còn gọi là chùa U Cư hoặc chùa Sông Phong. Việc Đạo Tín lập chùa định cư là một chuyển biến lớn trong lịch sử Thiền Tông. Trước đó, từ Bồ Đề Đạt Ma đến Tam Tổ Tăng Sáng, các vị tổ sư đều sống du hành, ẩn cư trong rừng núi hoặc hang động, theo phong cách đầu đà khổ hạnh. Họ không có chùa viện cố định, không tổ chức tăng đoàn lớn, chỉ nhận một vài đệ tử thân cận để truyền tâm ấn. Cách tu đó phù hợp với thời kỳ đầu khi Thiền Tông còn non trẻ, bị đàn áp, phải ẩn lánh. Nhưng đến thời Đạo Tín, thiên hạ đã tương đối thái bình, nhà Đường mới lập chánh sách tôn giáo khoan dung. Đây là thời cơ để Thiền Tông phát triển rộng lớn. Tuy nhiên, muốn phát triển thì phải có tổ chức ổn định, có đạo tràng lớn, có phương pháp tu tập có hệ thống. Đạo Tín nhận thấy điều này nên quyết định lập chùa định cư. Ngài không chỉ xây chùa cho mình mà còn xây thiền viện lớn để tiếp nhận đông đảo học chúng. Ban đầu có vài chục đệ tử, sau tăng lên hàng trăm, cuối cùng lên đến 500 người. Đây là quy mô chưa từng có trong Thiền Tông. Có sử gia cho rằng từ đây Thiền Tông mới thực sự trở thành một tông phái có tổ chức và Đạo Tín chính là người sáng lập tăng đoàn Thiền Tông. Nhưng lập chùa lớn dẫn đến một vấn đề, làm sao nuôi 500 tăng ni. Theo truyền thống, tăng ni đi khất thực, nhưng chùa Sông Phong ở nơi hẻo lánh, dân cư thưa thớt, trong khi tăng đoàn đông đảo, khất thực không còn khả thi để nuôi 500 người. Đạo Tín nghĩ ra một giải pháp cách mạng, nông thiền song tu, tức là vừa tu thiền vừa làm nông. Các tăng sĩ phải tự canh tác để nuôi sống mình. Ngài tổ chức tăng chúng khai hoang đất đai, trồng lúa trồng rau, nuôi gia súc, tự cung tự cấp. Công việc hàng ngày như làm đồng, chặt củi, nấu bếp đều là tu hành. Tu không phải chỉ có ngồi thiền trong thiền đường, mà còn là làm việc trong ruộng đồng, là sống với chánh niệm trong từng động tác. Đạo Tín dạy, bách xảo minh vi như chánh tu, nghĩa là trăm nghề trăm việc đều có thể là chánh tu, nếu làm với tâm tịnh giác. Cách làm này hoàn toàn phá vỡ quan niệm cũ cho rằng tu hành là phải xa lánh thế gian, chỉ lo tọa thiền. Đạo Tín cho thấy rằng tu hành là ở trong đời sống hàng ngày, là làm việc có ý thức, là sống có mục đích. Đạo Tín đã kết hợp thiền định với lao động hàng ngày, biến mọi công việc thường nhật thành công phu tu tập. Ngài dạy rằng Phật là tâm, ngoài tâm không có Phật. Do đó, tu thiền không chỉ trong thiền đường mà phải lan rộng ra mọi khía cạnh của cuộc sống. Nhờ nông thiền song tu, chùa Sông Phong trở nên tự lập về kinh tế, không cần dựa vào cúng dường của triều đình hay dân gian. Điều này giúp Thiền Tông độc lập về mặt tài chính, không phải nịnh nọt, quyền quý, có thể tự do truyền pháp. Đồng thời, việc lao động còn rèn luyện thân thể, giúp tăng ni khỏe mạnh, không bị ốm đau vì chỉ ngồi thiền suốt ngày. Đây chính là tiền thân của tư tưởng mà sau này Mã Tổ Đạo Nhất nói, bình thường tâm thị đạo, và Bách Trượng Hoài Hải nói, nhất nhật bất tác, nhất nhật bất thực, một ngày không làm việc thì một ngày không ăn, được phát triển rộng rãi sau này trong các thiền viện Trung Hoa. Giáo pháp Đông Sơn, Phật tức thị tâm. Trong 30 năm trụ tại núi Sông Phong, Đạo Tín xây dựng một hệ thống giáo pháp gọi là Đông Sơn Pháp Môn. Sau này Ngũ Tổ Hoàng Nhẫn nối nghiệp trụ tại Đông núi Sông Phong nên gọi là Đông Sơn. Hai thầy trò cùng phát triển pháp môn này nên gọi chung là Đông Sơn Pháp Môn. Giáo pháp cốt lõi của Đạo Tín được tóm lược trong tác phẩm Nhập Đạo, An Tâm, Yếu Phương Tiện Pháp Môn, còn gọi là Ngũ Môn của Đạo Tín.
Trong đó, câu then chốt là Phật tức thị tâm, tâm ngoại vô Phật, nghĩa là Phật chính là tâm, ngoài tâm không có Phật. Đây là một khẳng định táo bạo, đánh dấu sự chuyển hướng của Thiền Tông. Trước đó, Thiền Tông theo Kinh Lăng Già nhấn mạnh Như Lai Tạng tự tánh thanh tịnh tâm, tức là trong mỗi chúng sinh đều có Phật tánh thanh tịnh sẵn có. Nhưng Đạo Tín đi xa hơn, Ngài nói không phải là trong tâm có Phật tánh, mà chính tâm tức là Phật. Không phải tìm Phật tánh trong tâm, mà nhận ra tâm này chính là Phật. Như vậy, tu hành không phải là tìm kiếm cái gì bên ngoài, không phải là đạt đến cái gì xa xôi, mà là nhận ra cái sẵn có ngay đây. Tâm của ta, từ vô thủy đến giờ vốn là Phật, chỉ vì vọng tưởng che lấp nên không thấy. Một khi dứt vọng tưởng, tâm Phật hiện tiền, đó là thành Phật. Đạo Tín nói tiếp, ngũ môn bao gồm. Thứ nhất, biết tâm thể bản lai thị Phật, nghĩa là biết rằng thể của tâm vốn là Phật. Không phải tu mà thành Phật, mà là vốn sẵn là Phật. Thứ hai, tâm động sinh ra pháp bảo, nghĩa là tâm vận động thì sinh ra muôn pháp. Tuy tâm vận động, nhưng vẫn thường an tịnh, tuy có nhiễm ô, nhưng tánh vẫn như như. Thứ ba, tâm tịnh giác không gián đoạn, tâm giác ngộ thường hiện tiền, pháp của tâm giác, không có hình tướng cụ thể. Thứ tư, thần luôn không tịch, trong ngoài đều như nhau, thân ở trong pháp giới, nhưng không bị trói buộc. Thứ năm, giữ nhất như không tán loạn, an trú trong động tĩnh, có thể thấy rõ Phật tánh, nhập vào cửa tam muội. 5 điểm này tóm lược phương pháp tu của Đạo Tín. Trước hết phải kiến giải đúng, nhận ra tâm tức Phật. Sau đó, tu hành là giữ tâm giác ngộ, thường trực, không để tâm chạy theo vọng tưởng. Không cần phải dập tâm động, cũng không cần tránh xa trần cảnh, mà là trong động vẫn giữ tình, giữa cảnh vẫn giữ tâm. Đó là cảnh giới động tịnh nhất như, đó là nhập nhất hành tam muội. Nhất hành tam muội là pháp môn đặc trưng của Đạo Tín. Ngài dựa theo kinh văn Thù Sư Lợi Sở Thuyết Ma Ha, Bát Nhã, Ba La Mật Kinh. Trong đó Phật dạy pháp nhất hành tam muội, hệ duyên pháp giới, chuyên tâm một cảnh, thường trụ chánh niệm. Đạo Tín phát triển pháp môn này, dạy đệ tử chuyên tâm niệm Phật, hoặc quán tâm, nhưng luôn giữ một tâm không tán loạn. Đây là phương pháp vừa đơn giản vừa sâu sắc, phù hợp với nhiều căn cơ. Ngoài ra, Đạo Tín còn kết hợp nhiều pháp môn khác. Ngài dạy đệ tử họ Bồ Tát giới, tạo nên giới thiền song hành. Ngài khuyến khích niệm Phật A-di-đà để nhiếp tâm, nhưng không chấp vào cầu sinh tịnh độ, mà quán tịnh độ tại tâm. Ngài dạy đọc tụng kinh Bát Nhã để khai trí tuệ, nhưng không chấp văn tự mà thấu đạt nghĩa lý. Ngài dạy tu tọa thiền định tĩnh, nhưng cũng dạy tu trong lao động hàng ngày. Phương pháp giáo hóa của Đạo Tín rất linh hoạt, tùy căn cơ mà chỉ dạy. Người căn cơ thượng thượng thì trực chỉ tâm tức Phật, người căn cơ trung bình thì dạy tu nhất hành tam muội, người căn cơ thấp hơn thì dạy trì giới niệm Phật. Ngài không cố định một pháp môn cứng nhắc mà thích ứng với từng cá nhân. Đây chính là phương tiện thiện xảo của bậc thiện tri thức. Gặp gỡ Hoàng Nhẫn, sự tuyển chọn kế thừa nhân. Một hôm, Đạo Tín đi qua huyện Hoàng Mai, giữa đường gặp một đứa bé vóc dáng khôi ngô, độ chừng 7 tuổi. Đạo Tín để tâm nơi đứa bé, bèn hỏi. Đạo Tín hỏi, con họ gì? Cậu bé đáp, họ thì có, mà không phải họ Thường. Đạo Tín hỏi, là họ gì? Cậu bé đáp, là Phật tánh. Đạo Tín hỏi, con không có họ sao? Cậu bé đáp, tánh không nên không có. Đạo Tín nghe xong, biết đây là pháp khí. Đạo Tín nhìn những người theo hầu, nói, đứa bé này không phải hạng phàm, sau này sẽ làm Phật Pháp hưng thịnh. Ngài cùng thị tùng tìm đến nhà đứa bé, thuật những lời đối đáp lạ thường và xin cha mẹ cho nó xuất gia. Người mẹ vì túc duyên nên vui vẻ đồng ý. Đứa bé này chính là Hoàng Nhẫn, người sau trở thành ngũ tổ của Thiền Tông. Theo truyền thuyết, Hoàng Nhẫn là kiếp sau của đạo giả Tài Tòng. Trước kia, Đạo Tín có gặp Tài Tòng và truyền pháp cho ông. Tài Tòng nói rằng mình đã già, xin chờ kiếp sau để hoàng dương Phật Pháp. Và quả nhiên, sau khi viên tịch, ông tái sinh làm đứa bé này. Câu chuyện này có thể là thêm thắt của hậu thế, nhưng thể hiện tư tưởng quan trọng, Phật tánh là họ thường của mọi người. Chúng ta có họ Nguyễn, họ Trần là họ tục, nhưng cái họ thật của chúng ta là Phật tánh. Tánh này không phải từ cha mẹ mà sinh, không phải từ đâu mà có, nó là bản tánh sẵn có, vô thủy vô chung, vô sanh vô diệt. Vì là không nên nói không có, vì thường trú nên nói là họ thường.
Đạo Tín đặt tên cho đứa bé là Hoằng Nhẫn, có nghĩa là mẹ nhẫn nhục nuôi con, cũng có nghĩa là tổ nhẫn chờ đứa bé khôn lớn để truyền pháp. Hoằng Nhẫn ở lại với Đạo Tín, phục vụ thầy suốt nhiều năm, học hỏi và tu tập chăm chỉ. Hoằng Nhẫn từ nhỏ đã thông suốt lý này, quá là túc tuệ phi phàm. Đạo Tín nhận Hoằng Nhẫn làm đệ tử, dạy dỗ hơn 30 năm, cuối cùng truyền y bát cho ngài, nối tiếp tổ vị. Sự tuyển chọn này rất khôn ngoan, vì Hoằng Nhẫn sau này thật sự phát huy Đông Sơn pháp môn đến cực thịnh, và trong môn hạ Hoằng Nhẫn có Lục Tổ Huệ Năng, người đưa Thiền Tông lên đỉnh cao. 4 lần từ chối hoàng đế, tự lập và bất cu. Năm 643, Đạo Tín đã 64 tuổi, tiếng tầm vang khắp thiên hạ. Hoàng đế Đường Thái Tông Lý Thế dần nghe tiếng, sai sứ giả đến mời Đạo Tín vào triệu, muốn phong làm quốc sư. Đạo Tín từ chối, nói rằng mình già bệnh. Hoàng đế lại sai sứ đến mời lần 2, Đạo Tín vẫn từ chối. Lần thứ 3, hoàng đế viết chiếu chỉ trịnh trọng, Đạo Tín vẫn không đi. Hoàng đế nổi giận, lần thứ 4, sai sứ đến nói, hoặc đem Đạo Tín về, hoặc đem đầu Đạo Tín về, vì đã phạm tội trái lệnh. Sứ giả đến chùa, song phong, truyền lệnh hoàng đế. Đạo Tín nghe xong, thản nhiên giơ cổ ra nói, nếu cần thì chém đi. Thân sắc của ngài vẫn thản nhiên như không. Sứ giả thấy vậy, kinh hồn bạt vía, không dám xuống tay. Ông ta trở về tâu lại nhà vua. Đường Thái Tông nghe xong, không những không giận mà còn kính phục, gửi đồ lụa gấm đến cúng dường, không dám quấy rầy nữa, và ban cho ngài hiệu là Đại Y Thiền sư chữa lành vĩ đại. Câu chuyện này thể hiện khí phách của Đạo Tín và nguyên tắc tự lập của Thiền Tông. Trong xã hội phong kiến, lời của hoàng đế là tuyệt đối, không ai dám cự lệnh. Nhưng Đạo Tín dám từ chối, dám đưa cổ ra cho chém. Vì sao? Vì ngài biết rằng, một khi vào triều làm quốc sư, sẽ bị ràng buộc vào chính trị, không còn tự do truyền pháp. Hơn nữa, dựa vào quyền thế triều đình, tuy có thể phát triển nhanh, nhưng cũng dễ suy tàn nhanh khi triều đại thay đổi. Đây cũng là một trong những bài học sâu sắc về tự do thực sự. Tự do không phải là được làm những gì mình muốn, mà là không bị chi phối bởi ham muốn, sợ hãi hay áp lực từ bên ngoài. Đạo Tín đã cho thấy rằng một người thực sự tự do có thể xem thường cả quyền lực hoàng đế và cả cái chết. Đạo Tín muốn Thiền Tông độc lập, tự lập, không dựa vào quyền lực, không dựa vào tài phú. Chỉ có như vậy, Thiền Tông mới có thể tồn tại lâu dài, truyền bá rộng xa. Sự từ chối của ngài không phải là kiêu ngạo, mà là trí tuệ, không phải là bất kính, mà là tôn trọng đạo pháp hơn quyền lực. Việc này cũng tạo tiền lệ cho các vị thiền sư đời sau. Họ học theo Đạo Tín, không xu nịnh quyền quý, không vào triều làm quan, giữ tinh thần độc lập tự chủ. Đây là một trong những lý do khiến Thiền Tông tồn tại và phát triển mạnh mẽ trong suốt hơn 1000 năm lịch sử Trung Hoa. Độ hóa Pháp Dũng, Hội Ngộ Hải bậc tông sư. Khoảng năm 643, Đạo Tín đang ở trên núi Phá Đầu, nhìn xem khí tượng, biết trên núi Ngưu Đầu có bậc dị nhân. Đạo Tín nghe tin có một vị tăng tên Pháp Dung tu hành tại núi Ngưu Đầu, Giang Tô. Pháp Dung tu khổ hạnh cực kỳ nghiêm khắc, ở trong rừng sâu, lấy lá cây làm áo, ăn hoa quả rừng, ngồi thiền suốt ngày đêm, hổ sói không dám quấy nhiễu. Ngài đích thân tìm đến núi này, vào chùa U Thê hỏi thăm. Ở đây có đạo nhân chăng? Một vị tăng đáp, phàm là người xuất gia, ai chẳng phải đạo nhân. Đạo Tín hỏi lại, cái gì là đạo nhân? Vị tăng im lặng không đáp được. Một vị tăng khác chỉ dẫn, cách đây chừng 10 dặm bên kia núi, có một vị sư tên Pháp Dung, lười biếng đến thấy người chẳng đứng dậy chào, cũng không chắp tay, phải là đạo nhân chăng? Đạo Tín liền trèo núi tìm đến, thấy Pháp Dung đang ngồi thiền trên tảng đá, không đứng dậy chào, không biểu lộ gì, dường như chẳng để ý đến ai. Tổ Đạo Tín hỏi, ở đây làm gì? Pháp Dung đáp, quán tâm. Đạo Tín hỏi, quán là người nào? Tâm là vật gì? Pháp Dung không đáp được, liền đứng dậy chào hỏi. Đạo Tín giới thiệu mình là Đạo Tín. Pháp Dung mời về am nhỏ. Đạo Tín đi quanh am, thấy chung quanh am toàn loài cọp sói nằm đứng lăng xăng. Đạo Tín giơ hai tay lên làm thế sợ hãi. Pháp Dung nói, ngài vẫn còn cái này sao? Đạo Tín hỏi, cái này là gì? Pháp Dung không đáp được. Sau đó Đạo Tín ngồi lên hòn đá thiền của Pháp Dung, viết một chữ Phật. Pháp Dung thấy vậy, kinh ngạc. Đạo Tín nói, còn có cái này à? Pháp Dung chưa hiểu, bèn lễ bái, xin chỉ dạy chân yếu.
Đạo Tín dạy, 100.000 pháp môn đều quy về phương tất, hà hà, sông sâu không đáy, trần bụi lắng xuống sóng yên. Tâm là gốc muôn pháp, tâm sinh thì pháp sinh, tâm diệt thì pháp diệt. Qua những thiền cơ như vậy, Đạo Tín đã phá chấp cho Pháp Dung. Sau đó, Ngài truyền tâm ấn cho Pháp Dung. Pháp Dung nghe xong khai ngộ, trở thành khai sơ tổ của phái thiền Ngưu Đầu, từ đó truyền Pháp rộng khắp, lập nên Ngưu Đầu Tông, trở thành một nhánh quan trọng của Thiền Tông trong lịch sử Phật giáo Trung Hoa. Câu chuyện này cho thấy Đạo Tín rất khéo léo trong việc chỉ dạy. Ngài không giảng giải lý thuyết dài dòng mà dùng hành động để chỉ ra chỗ mê chấp. Pháp Dung tu khổ hạnh, nghĩ rằng mình đã giải thoát, không sợ hổ sói nữa. Nhưng Đạo Tín chỉ ra, còn chấp vào cái không sợ hổ, đó cũng là chấp. Còn chấp thì chưa giải thoát. Pháp Dung ngồi trên đá nhiều năm, coi đó là chỗ thanh tịnh. Nhưng Đạo Tín viết chữ Phật lên đó, làm ô uế chỗ thanh tịnh. Pháp Dung thấy chữ Phật mà còn kinh ngạc, chứng tỏ còn phân biệt tịnh uế. Đạo Tín chỉ ra, còn chấp tịnh uế cũng là chấp. Qua đó, Pháp Dung nhận ra, giải thoát không phải là đạt đến một trạng thái đặc biệt nào, không phải là tu đến mức không còn chấp nữa, mà là nhận ra ngay từ đầu không có cái gì để chấp. Tâm vốn không sinh diệt, không tịnh uế, không thêm bớt. Tu hành chỉ là nhận ra điều này, chứ không phải là đạt đến điều này. Tinh thần tú học, bất thối chuyện. Đạo Tín nhiếp tâm, không để ngủ say, hồng không bén chiếu gần 60 năm. Đây là một tấm gương về sự tinh tấn tu tập đáng kinh ngạc. Gần 60 năm, Ngài luôn giữ tâm thức tỉnh giác, không để mình rơi vào trạng thái hôn trầm. Về đêm, Ngài ngồi thiền xuyên suốt, không nằm nghỉ. Sự tinh tấn này không phải là khổ hạnh vì khổ hạnh, mà là biểu hiện của sự chuyên tâm tuyệt đối vào việc tu tập. Đạo Tín hiểu rằng tu thiền không phải là việc làm tạm thời, mà là lối sống, là cách thức hiện hữu mỗi phút mỗi giây. Ngài dạy đệ tử, hãy ngồi thiền một cách nghiêm túc. Nhưng ngồi thiền không có nghĩa là chỉ ngồi yên trong thiền đường. Mọi hoạt động hàng ngày đều có thể trở thành công phu tu tập nếu ta biết giữ tâm tỉnh giác. Viên tịch và xá lợi toàn thân. Năm 651, Đạo Tín 72 tuổi, biết thời hạn sắp đến. Ngài gọi đệ tử đến dặn dò, một khi các pháp đều giải thoát, hãy tự hộ niệm, truyền lưu cho tương lai. Sau đó, Ngài ra lệnh xây tháp Tỳ Lô cho mình. Tháng 9 năm ấy, ngày mồng 4, Đạo Tín vào tháp, ngồi kiết già, thân thẳng, mắt nhắm, an nhiên viên tịch. Đệ tử theo di nguyện, đóng cửa tháp lại. Sang năm, tức năm 652, đến ngày mồng 8 tháng 4, cửa tháp tự mở ra, không có ai đụng đến. Đệ tử vào xem, thấy Đạo Tín vẫn ngồi yên như cũ, thân thể không hư hoại, dung nhan như còn sống. Hoàng Nhẫn lấy sơn son thép vàng bọc thân, cúng dường mãi trong tháp, không đóng cửa nữa để hậu thế chiêm ngưỡng. Sự kiện này cho thấy Đạo Tín đã tu đến cảnh giới rất cao, thân tâm thanh tịnh nên xác thân không hoại. Trong Phật giáo gọi đó là toàn thân xá lợi hoặc nhục thân bất hoại. Đây không phải là thần tích mà là hiện tượng khoa học khi người tu đến trình độ cao, tâm an định sâu, khí huyết điều hòa, thân thể được bảo tồn tốt, tế bào phân hủy chậm. Hơn nữa, cách ngồi thiền đúng pháp, không khí trong tháp khô ráo, cũng giúp xác thân bảo tồn lâu. Dù lý do khoa học như thế nào, nhục thân bất hoại của Đạo Tín vẫn là minh chứng cho công phu tu hành của Ngài, khiến hậu thế kính ngưỡng. Hoàng đế Đường Đại Tông năm Đại Lịch ban Thụy hiệu là Đại Y Thiền Sư, tháp hiệu là Từ Vân. Về sau, còn được phong thêm nhiều danh hiệu khác. Công đức đối với Thiền Tông. Tứ tổ Đạo Tín là một trong những nhân vật quan trọng nhất trong lịch sử Thiền Tông. Công đức của Ngài có thể kể ra. Thứ nhất, biến Thiền Tông từ pháp môn du hành thành tổ chức định cư. Trước Đạo Tín, Thiền Tông là pháp môn của ít người, ẩn cư trong rừng núi. Từ Đạo Tín, Thiền Tông trở thành tôn giáo có tổ chức, có thiền viện lớn, có hàng trăm đệ tử. Đây là bước ngoặt quyết định. Thứ hai, lập ra phương thức nông thiền song tu, giúp Thiền Tông tự lập về kinh tế. Nhờ đó, Thiền Tông không cần dựa vào quyền quý, không cần cầu xin cúng dường, có thể độc lập phát triển. Thứ ba, phát triển Đông Sơn pháp môn, tổng hợp nhiều tư tưởng Đại Thừa vào Thiền Tông. Đạo Tín kết hợp Lăng Già, Bát Nhã, Thiên Thai, Tịnh Độ, tạo nên hệ thống giáo pháp toàn diện, phù hợp nhiều căn cơ. Thứ tư, đề cao nhất hành tam muội và tư tưởng Phật tức thị tâm, mở đường cho Thiền Tông phát triển theo hướng trực chỉ nhân tâm, kiến tánh thành Phật. Thứ năm, đào tạo được ngũ tổ Hoàng Nhẫn,
Pháp Dung và nhiều đệ tử khác của Ngài cũng trở thành những bậc thầy lỗi lạc, truyền đăng cho đời sau. Nhờ đó, Thiền Tông tiếp tục phát triển, đến Lục Tổ Huệ Năng thì nở rộ khắp Trung Hoa. Có thể nói, nếu không có đạo Tín, Thiền Tông có thể đã mai một sau Tam Tổ. Chính đạo Tín đã cứu Thiền Tông, biến Thiền Tông từ pháp môn nhỏ thành đại tông phái. Ngài là bậc khai sơn thực sự của Thiền Tông Trung Hoa. Bài học thâm sâu từ cuộc đời tứ tổ. Cuộc đời của tứ tổ đạo Tín mang đến cho chúng ta nhiều bài học quý giá. Thứ nhất là về sự độc lập tự chủ. Từ khi còn nhỏ, đạo Tín đã biết tự giữ giới luật mà không cần người thầy giám sát. Sau này, Ngài từ chối triệu tập của hoàng đế 3 lần, ngửa cổ xin chém thay vì vâng mệnh vào triều. Điều này cho thấy một người tu thực sự không bị chi phối bởi quyền lực, danh vọng hay sợ hãi. Họ sống theo con đường mà họ tin là đúng, không dao động trước mọi cám dỗ hay đe dọa. Thứ hai là về sự kiên trì bất thối chuyển. Gần 60 năm, giữ tâm tỉnh giác, không nằm nghỉ, đây là một thành tựu đáng kinh ngạc về ý chí và sự tinh tấn. Trong thời đại ngày nay, khi con người thường tìm kiếm những phương pháp nhanh chóng, dễ dàng, cuộc đời đạo Tín nhắc nhở chúng ta rằng đạo đức và trí tuệ đích thực chỉ đến được qua sự tu tập lâu dài, kiên trì và chăm chỉ. Thứ ba là về tầm nhìn tổ chức. Đạo Tín không chỉ là một thiền sư giỏi mà còn là một nhà tổ chức xuất sắc. Ngài đã xây dựng được một cộng đồng tu học lớn mạnh, ổn định với hàng trăm đệ tử. Ngài biết cách kết hợp thiền định với lao động, biến một thiền viện thành một cộng đồng tự túc và bền vững. Thứ tư là về sự linh hoạt trong phương pháp. Mặc dù giữ vững tinh thần Thiền Tông, đạo Tín đã biết kết hợp nhiều nguồn kinh điển khác nhau, từ Kinh Lăng Già đến Kinh Bát Nhã, từ thiền định đến giới Bồ Tát. Ngài không cứng nhắc bám vào một phương pháp mà biết vận dụng linh hoạt để phù hợp với căn cơ đệ tử. Thứ năm là về tâm từ bi, cứu khổ chúng sinh. Khi thành Các Châu bị vây, dân chúng hoảng loạn, đạo Tín đã dạy họ niệm Phật để an tâm. Điều này cho thấy một người tu thực sự không chỉ lo cho sự giải thoát của mình mà còn luôn nghĩ đến việc giúp đỡ người khác. Thứ sáu là về tư tưởng truyền thừa rộng rãi. Khi được hỏi về người kế thừa, đạo Tín không chỉ định một người mà nói rằng mình đã tạo ra nhiều nhánh. Điều này cho thấy Ngài không độc quyền trong truyền thừa mà mong muốn Phật Pháp được phát triển rộng rãi qua nhiều người. Bài học cho thời đại ngày nay. Cuộc đời và pháp môn của đạo Tín mang lại nhiều bài học quý giá cho chúng ta ngày nay. Một là tu hành không phải là chạy trốn đời mà là sống tỉnh giác giữa đời. Đạo Tín dạy tu trong lao động, tu trong sinh hoạt hàng ngày. Điều này rất phù hợp với thời đại hiện nay khi mọi người bận rộn với công việc. Chúng ta không nhất thiết phải vào chùa ngồi thiền mới là tu, mà có thể tu ngay trong công việc, trong gia đình, trong mọi hoạt động. Hay là độc lập tự chủ là nền tảng của sự phát triển bền vững. Đạo Tín từ chối quyền quý để giữ tự do. Ngày nay, chúng ta cũng cần độc lập về tư tưởng, không lệ thuộc vào ai, không chạy theo trào lưu mù quáng, mới có thể phát triển đúng hướng. Ba là giáo dục cần linh hoạt, tùy căn cơ mà chỉ dạy. Đạo Tín không áp đặt một phương pháp duy nhất cho tất cả mà thích nghi với từng người. Đây là bài học cho giáo dục hiện đại, cần tôn trọng cá tính, phát triển tiềm năng riêng của mỗi người. 4 là xây dựng cộng đồng là điều quan trọng. Đạo Tín lập thiền viện 500 người, tạo môi trường tu học tốt. Ngày nay, tạo cộng đồng tích cực, nơi mọi người cùng học hỏi, nâng đỡ nhau là rất cần thiết. 5 là nhận ra tâm tức Phật là chìa khóa giải thoát. Chúng ta không cần tìm kiếm hạnh phúc bên ngoài, không cần chờ đợi điều kiện hoàn hảo, mà nhận ra rằng hạnh phúc và bình an vốn sẵn có trong tâm. Chỉ cần buông bỏ vọng tưởng, tâm thanh tịnh, tức là hạnh phúc. Lời kết, tứ tổ đạo Tín là một trong những nhân vật quan trọng nhất trong lịch sử Thiền Tông. Nếu sơ tổ Bồ Đề Đạt Ma là người mang thiền từ Ấn Độ sang Trung Hoa, thì đạo Tín là người đặt nền móng vững chắc để Thiền Tông phát triển thành một tông phái lớn mạnh. Tứ tổ đạo Tín là bậc tổ sư vĩ đại, là người đã thay đổi vận mệnh của Thiền Tông. Từ một pháp môn nhỏ bé, ẩn cư, Thiền Tông nhờ Ngài mà trở thành đại tông phái, lan rộng khắp Trung Hoa, sau đó truyền sang Nhật Bản, Hàn Quốc, Việt Nam và nhiều nước khác, ảnh hưởng đến văn hóa, nghệ thuật, triết học của cả khu vực Đông Á. Cuộc đời tứ tổ đạo Tín đã cho chúng ta thấy rằng giải thoát thực sự không ở đâu xa, mà ngay trong chính tâm thức của mỗi người.
Nhưng để thấy được điều này, chúng ta cần phải tu tập nghiêm túc, kiên trì và chăm chỉ. Đạo Tín không phải là người thông minh tuyệt đỉnh, không phải là người hùng biện tài ba, nhưng Ngài là người có trí tuệ sâu sắc, có từ bi rộng lớn, có kiên trì bền bỉ. Ngài tu tập nghiêm khắc suốt đời, sống đơn giản thanh đạm, không tham danh lợi, chỉ lo truyền đạo độ sinh. Đó chính là hình ảnh của bậc chân tu, của người thầy thực sự. Hãy bắt đầu từ hôm nay. Mỗi ngày dành ra 15 phút để ngồi yên, quan sát hơi thở, quay về với tâm. Mỗi khi làm việc gì, hãy làm với tâm chuyên chú, không nghĩ lung tung. Mỗi khi gặp khó khăn, hãy nhớ lại câu hỏi của Tam Tổ, ai trói buộc ngươi? Và nhận ra rằng không ai trói buộc mình cả, chính mình tự trói buộc chính mình. Nếu bài viết này có ích cho quý vị, hãy chia sẻ để nhiều người cùng được lợi lạc. Hãy đăng ký kênh Học viện Thánh Nhân để tiếp tục theo dõi những bài học sâu sắc từ các bậc thánh hiền. Hãy để lại bình luận, chia sẻ suy nghĩ và kinh nghiệm tu tập của quý vị. Con đường giác ngộ không phải là con đường dễ dàng, nhưng đó là con đường duy nhất đưa đến bình an và giải thoát thực sự. Và như tứ tổ đạo tín đã chỉ ra, tất cả các pháp thảy đều là giải thoát. Chúng ta chỉ cần tỉnh thức, chuyên tâm và kiên trì trên con đường đã chọn. Xin chúc quý vị luôn tinh tấn tu tập, sớm chứng đạo giải thoát. Bạn có muốn tìm hiểu thêm về các bậc thánh hiền? Nếu câu chuyện về tứ tổ đạo tín đã chạm đến trái tim bạn, hãy đăng ký kênh Học viện Thánh Nhân để không bỏ lỡ những bài học quý giá từ các bậc giác ngộ. Mỗi tuần, chúng tôi sẽ mang đến câu chuyện về một vị tổ sư, một bậc thánh hiền, giúp bạn tìm thấy ánh sáng trí tuệ giữa cuộc sống bộn bề. Hãy nhấn nút chuông để nhận thông báo mỗi khi có video mới. Đừng quên để lại bình luận, chia sẻ cảm nhận của bạn, vì mỗi chia sẻ đều là một hạt giống tuệ giác lan tỏa đến người khác. Hãy cùng nhau xây dựng cộng đồng, học hỏi Phật Pháp, cùng nhau bước trên con đường giác ngộ và bình an. Lưu ý quan trọng về thông tin. Bài viết này được tổng hợp từ nhiều nguồn đáng tin cậy bao gồm Wikipedia, tiếng Anh, tiếng Trung, tiếng Nhật về đạo tín. Các trang Phật học uy tín như Xem Rinpoche, New World Encyclopedia. Nghiên cứu học thuật từ ResearchGate và các tạp chí Phật học. Tài liệu từ các thiền viện như Trung Đại, Tứ Tổ Tự. Tuy nhiên, do lịch sử thiền tông thời kỳ đầu còn nhiều điểm chưa rõ ràng, một số chi tiết trong các nguồn có thể khác nhau. Đặc biệt, năm sinh chính xác, hầu hết nguồn ghi 580, nhưng có nguồn ghi khác. Chi tiết về việc gặp Hoằng Nhẫn có thể là thêm thắt của hậu thế. Một số sự kiện thần tích nên hiểu theo nghĩa tượng trưng. Cảm ơn các bạn.